Ở trường tiểu học, nhà vệ sinh của trường là các hố xi măng ngồi xổm. Mặc dù đi vệ sinh vào mùa hè là một cực hình, nhưng nó vẫn khá ấm vào mùa đông, chỉ cần mang theo nhiều giấy. Khi vào trong, hãy đốt vài tờ giấy, lập tức ta có một lò sưởi chạy bằng giấy, không khác gì so với ngồi trong nhà. Ngoài trời thì gió lạnh, trong đây lại ấm như mùa xuân, khiến tôi có nguồn cảm hứng, tăng ham muốn đi vệ sinh. Xu hướng này lúc đầu chỉ phổ biến trong giới học sinh, sau đó giáo viên cũng bắt theo trào lưu này. Hôm đó thầy giáo lớp chúng tôi đi vệ sinh, như thường lệ, thầy đốt vài mảnh giấy để sưởi ấm. Trời lạnh nên thầy đốt lửa sát cạnh người. Quân của thầy lòi ra một sợi chỉ thừa, ngọn lửa từ đó bén vào, âm thầm cháy men theo sợi chỉ, từng chút một. Một môi trường tốt như vậy, ngọn lửa nhanh chóng đã bao trùm quân của thầy. Thầy không nhận ra điều bất thường, cho đến khi lửa cháy vào mông, khiến thầy đau rát. Nhà vệ sinh lộ thiên, có những cơn gió thổi vào rất mạnh. Thầy cố gắng dập lửa nhưng không thể. Nhà vệ sinh hồi xưa như thế này, không hề có nước. Thầy không chịu được, hốt hoảng lao ra ngoài tìm trợ giúp. Chỉ có ở căng tin mới có nước. Giữa căng tin và nhà vệ sinh là sân thể dục. Lúc đó, tôi đang đi dạo ở trong sân. Bỗng nhiên, thầy giáo loạng choạng chạy tới chỗ tôi, bất ngờ ngã xuống đất. Thầy la hét và giãy giụa một cách điên cuồng. Bàn tay cố gắng liên tục dập lửa. Thầy tới rồi. Trước khi để cho thầy kịp phản ứng, tôi lao đến ngay lập tức, nhấc chân lên, đá liên tục vào bộ phận nhạy cảm của thầy. Quần len của thầy rất dày, gió ở sân cũng mạnh hơn. Tôi gần như hết sức, nhảy lên bằng cả hai chân. Phải mất một lúc lâu, tôi mới dập được lửa. Lúc này, thầy yếu ớt rên rỉ. Cơn đau khiến cho thầy gần như ngất đi. Cũng không biết là do lửa hay là do tôi. Trời lạnh nhưng tôi lại đổ mồ hôi. Sau đó các giáo viên khác mới đến, cùng nhau bế thầy chủ nhiệm lên, đưa đến bệnh viện gần trường để cấp cứu. Từ đó ở trường xuất hiện một ngôi sao mang tên Trần Thép vĩ đại. Tôi cũng cảm thấy mình đã làm được một điều tốt, vì vậy khá tự hào về điều này. Mấy ngày đó, tôi luôn nghĩ đến cảnh mình sẽ được khen thưởng trước trường. Đôi khi tôi cười lớn trong giấc mơ, cho đến một ngày hiệu trưởng tìm thấy tôi. Ông ấy kể về thầy chủ nhiệm với vẻ mặt bối rối. Bác sĩ bảo bỏng không phải vấn đề lớn, chỉ cần bôi thuốc, nhưng do đôi chân của em hơi thô bạo, nên có vẻ như thầy chủ nhiệm bị nặng hơn. Chắc là phải nghỉ ngơi dài ngày. Tôi biết em chỉ muốn cứu người. Thầy ngừng lại, sau đó thở dài một tiếng. Tốt nhất là em nên đến gặp thầy chủ nhiệm, xin lỗi chân thành. Có lẽ thầy sẽ không trách em đâu. Lúc đó lòng tôi như bị dội một xô nước đá. Vào giữa mùa đông, tôi cứu thầy nhưng lại làm thầy bị nặng hơn. Nếu có điều gì bất trắc, có lẽ tôi sẽ không sống sót nổi quá. Thầy hiệu trưởng chắc sẽ đuổi học mình mất. Tôi đang định nghĩ tới việc nhanh chóng đến bệnh viện, chợt nhớ bác sĩ bảo không có gì nghiêm trọng. Có lẽ thầy cũng không quan tâm đến điều này lắm, vì đó xuất phát từ việc tôi cứu thầy mà. Nhưng điều quan trọng hơn hết là tôi không có tiền mua quà thăm thầy. Tôi không dám nói điều này với bố mẹ, nếu không bố sẽ đánh chết tôi mất. Tôi xem tivi, thấy họ hay mua hoa thăm bệnh nhân. Tôi nảy ra một ý tưởng sẽ lấy hoa tặng cho thầy. Dù có chút thiếu sót nhưng tôi nghĩ thầy chủ nhiệm sẽ vui vẻ bỏ qua cho tôi. Chỉ là bây giờ đang là mùa đông lạnh giá, cỏ cây còn héo chứ đừng nói đến hoa. Nhưng nó không thể làm khó được Gia Cát Vương này. Tôi gấp một bông hoa bằng tờ giấy trắng, sau đó buộc vào một nhành cây. Nhìn từ xa trông giống hệt như một bông hoa. Tôi thầm tự khen sao mình khéo tay vậy. Đúng là một nghệ nhân nhỏ tuổi. Tôi cầm bông hoa, mở cửa phòng bệnh, bước vào với vẻ mặt nghiêm túc. Nhìn thầy nằm trên chiếc giường bệnh trắng xóa, nghĩ về người từng rất sôi nổi và hoạt bát, bây giờ lại phải nằm một chỗ không thể đứng dậy. Tôi đã cảm thấy buồn và rất hối hận. Tôi nghẹn ngào nói, em xin lỗi vì đã đến muộn, lẽ ra em nên đến sớm hơn. Vừa nói tôi vừa nhẹ nhàng cầm bông hoa, đặt nó trên giường của thầy chủ nhiệm, rồi lùi lại một bước, cúi đầu thật sâu. Tôi nghĩ hiệu trưởng đã yêu cầu tôi phải chân thành, như vậy chắc là được rồi. Không ngờ, vừa mấy giây trước thầy chủ nhiệm đang mỉm cười, vui vẻ vì cuối cùng tôi đã đến thăm thầy, thì lúc này mặt đã đỏ bừng vì tức giận. Thầy nâng cánh tay yếu ớt, tóm lấy bông hoa và ném nó về phía tôi, hét lên và đuổi tôi ra khỏi phòng. Tôi xấu hổ chạy thật nhanh khỏi bệnh viện. Tôi cũng không hiểu có chuyện gì, tôi không biết và cũng không dám hỏi, nhưng chắc chắn rằng thầy chủ nhiệm đã hoàn toàn bị tôi xúc phạm. Tôi sợ mình không thể ở lại ngôi trường này nữa. May mắn thầy đã sắp hết học kỳ. Trong suốt thời gian đó, tôi đã làm việc chăm chỉ để nhờ bố chuyển sang trường khác. Bố đã xem xét. Hơn nữa, nhà tôi lại gần ngôi trường kia hơn. Bố đã đồng ý. Ở ngôi trường mới này, bầu không khí mới này, không ai còn biết đến cái tên Trần Thép vĩ đại. Tôi cực kỳ vui mừng, chờ đợi buổi học đầu tiên bắt đầu. Tôi mơ hồ nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc. Nhìn kỹ hơn, đó là thầy chủ nhiệm.